Tại sao tôi thích Đàm Tùng Vận? Đàm Tùng Vận là ai? Từ khi biết đến bộ phim lấy danh nghĩa là người nhà, tôi đã bắt đầu trở thành fan của Đàm Tùng Vận. Trước giờ khi xem phim, tôi đều bị ấn tượng bởi những vai nữ chính hào hiệp, sống độc lập, hài hước, có tiếng nói trong xã hội. Một số nhân vật tôi từng rất thích như Anne Hathaway trong phim Bố Già Học Việc, Gal Gadot trong Nữ Thần Chiến Binh, Jennifer Schrader Lawrence trong Đấu Trường Sinh Tử. Và gần đây là Đàm Tùng Vận trong lấy danh nghĩa là người nhà. Tự hỏi bản thân rằng tại sao lại thích cô gái này đến vậy? Thích đến nỗi tìm hầu hết các phim nổi bật của cô ấy để xem. Xét về cách diễn thì cô ấy có một style gần như giống nhau ở các bộ phim, tuy nhiên tôi thích cách diễn ấy nên xem vẫn không có cảm giác nhàm chán. Đàm Tùng Vận một nụ cười đầy sức sống, hầu hết các vai diễn của Vận đều là những vai ngây thơ, tinh nghịch, nhí nhảnh, yêu đời, nên không tránh khỏi việc hay cười là một trong những điểm nhấn cho nhân vật. Tôi thích nụ cười sảng khoái ấy, nó khiến người ta có thể xua đi nỗi buồn một cách nhanh nhất và khiến cho người đối diện thấy cảm mến mỗi lần gặp. Tôi có theo dõi các video chương trình thực tế của Vận, tôi thấy nụ cười ấy vẫn không khác nào con người thật của cô ấy. Vẫn là cô gái hay cười, yêu đời và thân thiện dù lượng fan ngày một lớn mạnh. Đàm Tùng Vận bền bỉ với một giấc mơ, Vận theo đuổi nghiệp diễn cũng được 15 năm, kiên trì bền bỉ theo đuổi đam mê để rồi năm 2020, cái tên Đàm Tùng Vận được nhắc đến nhiều nhất trong làng giải trí Hoa ngữ. Dù trước đó, tham gia rất nhiều bộ phim nhưng cô vẫn mờ nhạt. Tuy nhiên cô vẫn kiên trì hơn một thập kỷ để chứng minh với giới chuyên môn và khán giả rằng có tài ắt thắng, và cuối cùng cô cũng thành công. Không sở hữu vẻ ngoài quá xuất sắc, không sinh ra trong một gia đình giàu có, không đi lên bằng mọi giá thông qua scandal, cô đã lựa chọn con đường đi bằng lao động chân chính và bằng tài năng qua bao lần khổ luyện. Có lẽ cũng vì điều này mà tôi đã trở thành fan của Vận sau khi xem lấy danh nghĩa là người nhà. Tôi thấy sự nghiêm túc trong nghề của cô và rồi sự nghiêm túc, trách nhiệm ấy cũng có quả ngọt xứng đáng. Năm 2020, sau 15 năm, cô ấy cũng trở thành nữ diễn viên xuất sắc nhất với phim lấy danh nghĩa người nhà. Dù trước đó cô cũng từng gây dấu ấn với điều tuyệt vời nhất của chúng ta và thiếu nữ toàn phong, nhưng vai diễn Lý Tiêm Tiêm đã cho cô bước ngoặt lớn trong sự nghiệp diễn viên của mình. Ở tuổi 30, cô vẫn được ví von là nữ thần thanh xuân khi gắn liền với thương hiệu cô gái cấp 3, trẻ mãi không già, nữ thần hách tuổi. Đóa hoa nở muộn này vẫn đang ngày càng được giới chuyên môn ghi nhận tài năng diễn xuất và được công chúng yêu mến. Đàm Tùng Vận cách sống lạc quan, phần lớn các vai diễn của Vận đều là cô gái thích ăn say mê, thích cười sảng khoái và luôn vào những vai nghĩa hiệp, có ý chí vươn lên trong cuộc sống, cố gắng thực hiện hoài bão ước mơ, kiên trì làm điều mình muốn và cũng yêu hết lòng. Tôi thích một người có đủ những tố chất như vậy, đặc biệt là một con người hài hước, vui vẻ, khiến những người xung quanh cảm thấy được an ủi và muốn được gần bên. Tôi thấy ngoài đời, Vận cũng là một cô gái gần giống thế. Cô ấy có một câu nói tôi cũng khá thích, đối với mình phải chăm sóc thật tốt cho bản thân, bởi vì đời người vốn ngắn ngủi. Đối với người bên cạnh mình, phải yêu thương, trân trọng, bởi vì kiếp sau có thể ta không gặp lại họ nữa. Không có những scandal, không có các chuyện đời tư nào lọt vào truyền thông đã khiến tôi thêm phần thích Vận, như nhiều fan vẫn hay nói, lúc nào buồn, có hình của bà là lại thấy đời đáng yêu thêm. Mẹ Vận mất trong một tai nạn giao thông, thời gian đó, cô ấy đã trải qua những đợt trị liệu để giảm bớt nỗi đau mất mát. Ấy vậy mà Vận vẫn cho ra những vai diễn quá xuất sắc trong thời gian đó. Cô vẫn giữ được tinh thần lạc quan trong từng vai diễn. Hiếm có một vai diễn nào có sự nhí nhảnh, thuần khiết đáng yêu như thế trên màn ảnh nhỏ như cách Đàm Tùng Vận thể hiện. Vậy nên tôi đã lần lượt xem qua các bộ phim của cô ấy đóng như Cẩm Y Chi Hạ, một bộ phim rất hay, rất đáng xem, dư âm về sự hy sinh của hai cặp đôi dành cho nhau và trách nhiệm với đất nước, với sự công bằng,
chính trực vẫn còn ám ảnh tôi đến giờ. Mùa hè của Hồ Ly, Vận vào vai cô gái không bao giờ để người khác bắt nạt mình và có một sự nghiệp thành công với chính đam mê thiết kế, bậc thầy trang điểm. Vận vào vai cô gái dám theo đuổi ước mơ đến cùng. Dân sơ kỳ nhân truyện, Hy Thủy, một vai diễn được cho là đột phá trong tính cách và nội tâm từ trước đến nay của Vận. Trong năm 2020, thật vui vì Vận có những bộ phim mới sắp sửa trình chiếu, kịch bản cũng rất hay như Cẩm Tâm Tượng Ngọc, Phố Ma Dương Thân Yêu. Sau bao khó khăn thì Vận cũng đã đạt được những thành tích và sự ghi nhận nhất định, dù có hơi muộn so với lượng thời gian sống trong nghiệp diễn. Nhưng tôi tin rằng với những lời nhận xét như Trương Tân Thành từng chia sẻ, nụ cười xinh đẹp, tâm địa hiền lành, biết quan tâm người khác, cố chấp và yêu cầu cao với nghệ thuật, cái tên Đàm Tụng Vận sẽ càng trở nên hot trong thời gian tới. Chính yêu cầu cao với nghệ thuật và khả năng chọn lựa kịch bản tốt nên dù đóng phim nào, tôi thấy vẫn hay và mỗi lần xem lại cho ra những bài học cần áp dụng vào đời sống.